Đây là một con robot, hai robot của Mỹ đã được mình tháo ra vệ sinh, dọn dẹp từng chi tiết. Và bây giờ mình sẽ lắp lại hoàn chỉnh. Vỉ được rửa là sạch sẽ, tất cả các chi tiết đều được rửa, tháo rời và rửa sạch sẽ. Kể cả chổi, cuộn chổi Zolo này. Giờ mình sẽ đây, dọn vệ sinh và cho mỡ vào, vừa mới cho mỡ vào này. Để rồi lắp ráp. Làm cẩn thận như thế này thì khi giao cho khách dùng yên tâm. Như là một sản phẩm vừa mới được sản xuất, tra dầu, tra mỡ và từng chi tiết. Mặc dù nó là robot đã qua sử dụng, nhưng mà về đến tay của mình là mình sẽ vệ sinh sạch sẽ chi tiết từng góc cạnh, từng một cái điểm nhỏ một, và cho dầu mỡ, tra dầu mỡ mới để cho hoạt động trơn tru. Pin mình sẽ thay pin mới, chổi mới. Càng vệ sinh sạch sẽ thì chạy nó càng êm, vận hành nó càng êm ái. Tất cả những rác này đều được vệ sinh sạch sẽ và tra dầu mỡ.
Khi sản phẩm ra đến tay người tiêu dùng thì yên tâm là vận hành êm ái. Anh vẫn mạch cầm biến bụi.
gài tất. Chân rất cắm tiếp nối tiếp điểm. Cái cáp của motor. Đã xong một cuộn rulo. Ta lắp lên thân máy.
Giờ ta lắp lên cảm biến. Cầm đến rơi tụt thang. Thanh camera.
cho cắm rác lên vào. Các cái rác này thì nó mỗi cái một rác nó có một cái chủng loại khác nhau nên không sợ cắm nhầm. Chúng ta cắm làm sao cho nó chắc chắn, khi nó vào nó kêu tách cái là được. Đây là cảm biến thu phát để vào đốc sạc. Chúng ta tháo ra và chúng ta quay lại để chúng ta nhớ, khi chúng ta lắp lại chúng ta không bị nhầm. Cái cắm này là cắm nạp sạc điện. Ở đây khi tháo ra vệ sinh thì chúng ta phải tháo hết cái phần liên quan đến điện. Chúng ta rửa cho nó sạch sẽ. Cái chân tiếp tiếp điểm để cung cấp điện ra cái con motor hút ở đằng sau. Tất cả những cái rác này nó đều cái rác riêng biệt, chúng ta không sợ cắm nhầm.
nên là vì này là vì phụ. Loa chúng ta lắp một cái bộ phận chân. Đây là motor. Motor này thì cũng được vệ sinh và cho dầu, cho mỡ vào trong rồi. Tất cả những cái chỗ mà bánh xe lai là mở ra và cho dầu mỡ vào cho nó trơn tru. Nên là bánh thì nó có vế rồi nên chúng ta không sợ nắp thì sai. Con robot iRobot Zumba này là nó là được lắp ráp giống như là con robot, cho nên là tất cả các đồ được thay thế từng phần một. Nếu hỏng bánh nào ta thay bánh đấy. Nên chúng ta thấy tất cả đều lắp ráp hết.
này bánh nha, cho ít dầu. Chun chu. Đấy. Robot đã hoạt động. Rồi tôi lắp những cái bộ phận hút rác. Còn cái motor hút rác. Cái hộp đựng rác. Chúng ta đã lắp xong hộp đựng rác. Tấm màn chắn. Chắn rác mịn.
xong rồi. Đây là cái bánh lái trái chiều. Trơn tru. Như vậy là cơ bản đã xong. Chúng ta làm nốt những phần còn lại. Nên là cái thu pháp tín hiệu để nó về đất.
Như vậy là chúng ta đã vừa lắp hoàn thiện xong một con robot